Julie Phạm, một phụ nữ Việt Nam sống tại New Zealand hơn 12 năm, đã trải qua quãng thời gian dài chống chọi với những chứng rối loạn giấc ngủ và trầm cảm. Trong 3 năm gần đây, chị phải sống trong cảnh thiếu tập trung, mất khả năng làm việc minh mẫn, thậm chí mất niềm tin vào chính mình. Trong nỗ lực tìm cách chữa trị, chị Julie đã thử nhiều phương pháp tại nước ngoài, từ thuốc tây, thảo dược cho đến cần sa, tất cả đều không mang lại hiệu quả. Điều bất ngờ là chỉ sau một lần gặp thầy, chị Julie Phạm đã cảm nhận cơ thể và tinh thần được hồi phục ngay sau đó. Chào chị, ngày hôm qua chị ngủ có ngon không? Hôm qua thì mình ngủ rất là ngon. Lần đầu tiên trong rất là nhiều năm mà mình ngủ mà không cần sự hỗ trợ của thuốc ngủ hay bất kỳ một cỏ cây hoa lá gì. Dạ, mấy hôm ở Côn Sơn thì chị ăn uống thế nào? Mình ăn rất là ngon miệng, cảm thấy là vô lo vô nghĩ, sống ở đây rất là thoải mái. Dạ, thì chị có thể giới thiệu về chị một chút xíu cho khán giả của kênh Bông Sen Yêu Thương được biết và hiểu được là tình trạng sức khỏe của chị trước và sau khi đến Côn Sơn không ạ? Mình là Julie Phạm, mình sống ở New Zealand được 12 năm và là công dân của New Zealand. Trước khi mình đến nơi này thì thật sự là tinh thần rối loạn và cảm thấy rằng là bất an. Nhưng mà khi mà bước chân vào đây thì gặp được thầy và được học hỏi rất là nhiều cái nguyên lý về kiểm soát năng lượng bản thân, thì mình cảm thấy rằng là mọi thứ nó được bình tĩnh hơn, được an tâm hơn, và mình thấy là mình được trẻ lại, ăn ngon ngủ kỹ hơn, giống như là một thanh niên 20 tuổi dù mình đã sắp tròn 40. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO năm 2023, hiện nay có hơn 280 triệu người trên thế giới đang sống chung với trầm cảm. Trong số đó, một tỷ lệ rất lớn kèm theo rối loạn giấc ngủ, yếu tố vừa là hậu quả vừa là nguyên nhân làm cho bệnh trầm trọng hơn. Các nghiên cứu y khoa cho thấy khoảng 75% người trầm cảm bị mất ngủ. Ngược lại, người mất ngủ kéo dài có nguy cơ trầm cảm cao gấp 2 lần so với người ngủ bình thường. Rối loạn giấc ngủ không chỉ khiến cơ thể suy kiệt, giảm khả năng tập trung mà còn gây ra rối loạn hormone, cortisol, melatonin, serotonin, những chất trực tiếp ảnh hưởng đến cảm xúc, trí nhớ và sức khỏe tâm thần. Ở nhiều quốc gia, bệnh nhân thường được kê thuốc an thần, thuốc chống trầm cảm, thảo dược hoặc thậm chí là cần sa y tế. Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc chỉ giải quyết triệu chứng, dễ dẫn đến lệ thuộc và tác dụng phụ, chứ không giải quyết gốc rễ vấn đề. Nếu con không trải nghiệm thì thực sự con không tưởng tượng được. Tin ở đâu? Và ai ta chắc là con cũng lại mắng thỏ. Bảo nó phết. Điên. Nó phết. Người ta sẽ bảo điên, nhưng mà bây giờ càng ngày thì cái đó càng được chứng minh. Vâng. Chúng ta càng được thay đổi. Nhưng về đến gặp thầy bây giờ không còn gì phải lo lắng. Xong rồi mắt của con đang cận tự nhiên làm cho con bị viện. Xong tai con đang thính là tai dân nhạc mà cuối cùng làm cho tai con bị điếc. Cái đó thì đơn giản, thầy đặt bông sen vào đầu cô ấy, cô hết đấy. Về đây gặp thầy là cứ về mình chỉ việc tu dưỡng bản thân thôi. Một điều dễ làm nhất đó là gì? Cô hiểu được vấn đề khi cô ở đây, thầy giải thích cho cô. Cô hãy suy nghĩ thật là trong sáng. Và lòng từ bi lúc nào cũng rộng mở, tha thứ cho tất cả, và yêu thương tất, luôn luôn suy nghĩ tốt như vậy, thì bản thân cái suy nghĩ tốt đó nó dẫn đến hành động tốt. Cô hiểu chưa? Cái hành động tốt đó nó giúp ích cho mình, mang phúc cho mình, làm phúc được phúc, nó đơn giản thế mà. Cô đi làm phúc giúp mọi người nhiều, mọi người từ bi và cười suốt này đi, thì cái xấu nó không vào cô được, cái bản chất nó không vào được. Như từng như mã theo mã mà. Cô hiểu đấy không? Bản thân cái việc làm phúc cũng phải chọn lựa. Không phải chọn lựa mà cái oán vào nhà cô mà cô đủ trí thức thì cô hiểu được cái gì tốt cái gì xấu. Đúng, con cũng nhiều lúc thắc mắc tại sao là mình luôn luôn tự kiểm điểm mình sau mỗi ngày là hôm nay mình có cái suy nghĩ gì xấu hay không, mình có làm việc gì xấu hay không. Con ngày nào con cũng kiểm điểm, nhưng mà cô không hiểu một điều là gì. không tránh được. Cô cũng tránh được, nhưng vì cô không hiểu và cô không làm. Cái này là nó xuất phát từ suy nghĩ của chúng ta.
Cô biết là gì? Các cụ dạy chúng ta là bệnh tại tâm. Chị cũng nghe đấy bao giờ không? Bệnh tại tâm mà. Thế thì cái suy nghĩ, hành động của cô, nếu suy nghĩ tốt đẹp thì dẫn đến hành động tốt, đó điều chắc chắn. Vì cô rất là nhiều thứ, không trách cô được vì cô là một đứa mới trưởng thành, mới phát thanh niên mà. Rất nhiều thứ trong người chúng ta chưa trải nghiệm, chúng ta chưa rút ra được. Ta có nhiều tham vọng, cái chuyện đấy là bình thường. Khát vọng của một người thanh niên là cái chuyện đấy, nếu không có thì không phải con người nữa. Cô hiểu chưa? Nhưng mà gì để đáp ứng lại cái đó thì trong cuộc sống luôn luôn nó có những vấn đề mà chúng ta bị mắc. Và bảo chúng ta tốt, có lên chùa cũng không tốt được. Của cha ông mình á, cái nghiệp chướng có thật đấy chị. Thế nên là gì, cô tốt đời chăng nữa nhưng mà cái quá khứ mà nó chưa giải tỏa được thì cô vẫn bị. Lời thầy dạy phản ánh một triết lý sâu xa. Tâm trí con người quyết định sức khỏe thể chất và tinh thần. Khi tâm bất an, chứa nhiều oán giận, tham vọng và năng lượng tiêu cực, cơ thể dễ rơi vào trạng thái bệnh tật. Ngược lại, khi nuôi dưỡng lòng từ bi, sống hướng thiện, gieo năng lượng tích cực, cơ thể sẽ tự khôi phục sự cân bằng. Triết lý của thầy có thể gói gọn trong một câu: lấy tâm lành, hành động thiện, lòng từ bi làm nền tảng để chữa lành thân tâm. Cô có thể chia sẻ về cái vấn đề mà con gái của cô và cháu gái của cô đang gặp phải khi mà cần phải nương nhờ thầy không? Bệnh của con gái cô và cháu gái cô là nó là bệnh tinh thần, Bệnh tâm linh. bệnh tâm linh, Dạ. chứ không phải là một căn bệnh về thể chất nào đó. Dạ. Đó. Dạ. Đó. Nó ảnh hưởng đến tinh thần con người và cái cách hành xử. Đó. Thế là trong suốt quá trình mà gia đình mình đi tìm phương cách chữa bệnh là đã đi nhiều nơi để giải quyết cái việc đó chưa? Thực ra thì con gái cô ở bên kia thì chỉ đi Tây y thôi, Tây y thì uống thuốc Tây, cũng như về Việt Nam mấy hôm mà chưa gặp thầy ấy, thì uống thuốc Tây thì chưa không thấy cải thiện gì cả. Mà thậm chí con gái cô còn cảm thấy rất là nặng nề. Nhưng mà ví dụ như là uống vào cái thuốc đấy là ngủ rất là mê mệt. Thế nhưng mà hôm qua bắt đầu ngày đầu tiên đến gặp thầy ấy, thì lần đầu tiên trong đời bạn nói rằng bạn không phải uống một viên thuốc nào mà bạn ngủ một mạch từ tối đến sáng. Cái tình trạng mất ngủ đó của chị là đã lâu chưa ạ? Đã lâu rồi, kéo dài nhiều năm, dạng rối loạn giấc ngủ. Và mình cũng chỉ theo những phương pháp về Tây y là ở nước ngoài luôn đó, nhưng mà vẫn không được. Không được. Dạ. Về đây một đêm ngủ ngon ngay. Về đây một đêm ngủ ngon. Thầy có cho uống cái gì không? Tức là trước kia về đây cô về từ cách đây 1 tháng. Dạ. Cách đây khoảng 20 ngày rồi. Dạ. Thế mười mấy ngày rồi nhưng mà vẫn uống Tây y thì chẳng cải thiện gì. Nhưng về đây từ lúc về thầy là không biết một viên thuốc nào. Nhưng mà căn bệnh này là phải mấy năm rồi chứ ạ? Cái bệnh kéo dài rồi. Kéo dài. Là thầy có tiếp xúc gì không? Hay có yêu cầu là cầu cúng hay là cái gì không? Không, thầy bảo tránh xa thầy ra. Tránh xa thầy ngồi đấy. Rồi là bắt đầu là suy tưởng, ví dụ như là thầy đứng đối diện này thì thầy nói cái gì đó, xong là đến lúc mà ngồi vào trong cái phòng mà thầy chữa bệnh thì cứ nhắm mắt vào suy tưởng theo cái tiếng nhạc mà thầy bật ra để mình cảm tưởng thế thôi, chứ không có sờ vào người, không có tiếp xúc bất kỳ một cái gì về mặt. Mình bị chứng rối loạn giấc ngủ 3 năm. 3 năm như vậy là phải đối mặt với cái việc mà không ngủ được, nó ảnh hưởng đến sức khỏe và công việc của chị như thế nào? Nó làm cho mình yếu đi. Mình vốn dĩ là một người có sức khỏe rất là tốt, nhưng mà cái chứng rối loạn giấc ngủ đấy khiến cho mình nhiều lúc là yếu đi về cả thể chất lẫn tinh thần và không thể tập trung làm việc được. Ở New Zealand thì mình làm việc về trí óc. Việc chính của mình là làm ở ngân hàng, và việc phụ của mình thì là hỗ trợ những người Việt Nam để phiên dịch khi mà họ cần thiết, hay là làm về pháp luật. Thì công việc của về trí tuệ rất là nhiều, đòi hỏi sự tập trung cao, nhưng mà cái việc mà bị mắc bệnh rối loạn giấc ngủ và trầm cảm nó ảnh hưởng đến cái sự tập trung của mình trong công việc rất nhiều. Nhưng mà chị đến đây gặp thầy một lần thôi, bao nhiêu phút chị? Thầy xử lý cho chị bao nhiêu phút? Có lẽ là chỉ 15 phút đầu tiên ngay khi mình vừa đến, thầy đã nhận ra ngay vấn đề và thầy đã xử lý rất là nhanh chóng. Như vậy sau 3 năm thì chị đã có được giấc ngủ đầu tiên rất là ngon tại Côn Sơn đúng không?
Thời gian mà chị điều trị cái chứng mất ngủ của chị là bao lâu và trải qua những phương pháp điều trị nào ạ? Mình là bị rối loạn giấc ngủ, có nghĩa là có những ngày mình không ngủ trắng đêm và có những ngày mình ngủ rất nhiều, 14, 15, thậm chí 20 tiếng cũng có. Thì ở nước ngoài thì họ cho dùng thuốc tây, họ cho dùng cây cỏ, họ cho dùng cần sa, nhưng tất cả các phương pháp đấy đều không hiệu quả với mình. Thế thì khi mà mình đến đây ý, thì mình chỉ sau một lần gặp thầy, được thừa hưởng năng lượng của thầy, được thầy và các bạn hỗ trợ, thì mình ngủ không cần đến sự hỗ trợ của bất kỳ một điều gì cả. Dạ, như vậy thì trong quá trình mình ở Côn Sơn thầy hỗ trợ chị thì thầy có cho chị uống thuốc hay là tiếp xúc hay là yêu cầu chị làm điều gì bất thường không? Không có thuốc thang gì cả, hoàn toàn là bằng năng lượng của thầy, năng lượng của cái nơi này và những cái triết lý sống mà thầy chia sẻ để cho mình được có một cái hướng gọi là cân bằng hơn và trở nên mạnh mẽ hơn. Cô là người khỏe mạnh, không có bệnh tật gì. Cách đây hai hôm ấy là do một cái cơn áp lực về tâm lý nào đó, cô bị lên cơn đau dạ dày rất là dữ dội. Và từ đó là cô nằm giường, cô suy kiệt luôn, người hoàn toàn là suy kiệt. Thì đến sáng hôm sau là ngày hẹn là đến đây. Thế thì mục đích của cô đến là chủ yếu là chữa bệnh cho con cho cháu thôi, chứ cô không nghĩ đến cái dạ dày của cô đâu. Thế tối hôm qua thì ngồi thầy mời lên viện để thầy cho năng lượng để chữa bệnh ấy, thì cô mới nói với thầy là thầy ơi, con từ hôm qua giờ con suy kiệt, con bị đau dạ dày mà cứng bụng từ hôm qua giờ con cảm tưởng là con không còn năng lượng nữa. Thì thầy mới bảo rót cho cô một chén nước để cô uống, thì cứ ngồi đấy nghe thầy chữa bệnh bằng năng lượng thôi. Suy tưởng như theo cái tiếng nhạc mà thầy mở ra thì mình cảm tưởng như là mình đang ở trong giữa cái không gian vũ trụ bao la này. Thế rồi từ đó giờ đi đêm là cô cảm thấy dạ dày cô dịu dần. Dịu dần cho đến ngày hôm nay thì rất là kỳ diệu. Tối hôm qua cô ngủ rất ngon và đến hôm nay kỳ diệu, chứ còn hôm qua là cô không ăn gì. Sáng hôm qua gì tối chỉ ăn một tí thôi, nhưng mà ăn xong nó ậm ạch. Cho đến lúc đến gặp thầy một cái, thầy nói một cái là đến bây giờ là cô cảm thấy cô khỏe hẳn và cô có năng lượng, cô khỏe hẳn. Dạ, như vậy thì khi mà thầy chữa, thầy giúp đỡ như vậy thì gia đình mình có hiểu ra được là cái phương pháp chữa lành của thầy nó như thế nào không ạ? Mình thấy nó vi diệu và khó lý giải được lắm. Chỉ có thầy nói rằng là đây là sứ mệnh của tôi thôi, thì cũng chỉ biết như vậy thôi, mà một lòng là tin tưởng thế thôi. Chứ còn mình cái gì về thật sự là đối với cô gần 70 rồi mà cô cũng hành nghề luật sư thì cô cũng có nhiều cái tiếp xúc, có nhiều kinh nghiệm rồi, nhưng cô không thể lý giải được. Cô chỉ thấy rằng đây là một cái điều mà chắc là phải là một sứ mệnh nào cao cả lắm, xuống đây thì mới làm được. Chứ còn nếu mà mình mà thuốc đã nhiều nơi rồi, cũng đi một vài thầy tâm linh rồi là căn bệnh thì đã kéo dài rồi, mà đến đây chỉ một ngày thôi, mà chỉ một buổi thôi thì mà đêm hôm đấy, suốt đêm hôm đấy con gái cô ngủ ngon, cô đã cảm thấy rằng nhà mình có phúc lắm. Nhà mình có phúc lớn lắm, thì mới đến đây được để mà được thầy chữa bệnh. Mà mong rằng là thầy cũng nói rằng là thầy chỉ chữa những cái lá thôi, thì thầy không chữa xòe, mà thầy cần phải chữa gốc. Thì mình cũng muốn là mình đến đây là phải là có phúc lắm mình mới được thầy trực tiếp chữa bệnh cho mình. Mong rằng thầy mạnh khỏe thì thầy giúp được nhiều người. Dạ vâng. Như liên tục thì các bệnh nhân đã được thầy chữa khỏi là vẫn luôn được thầy nhắc nhở, cái này ở đây gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Mình cần phải thay đổi để có được hiệu quả chữa lành lâu dài. Như vậy thì trong thời gian ở đây và được tiếp xúc được thầy chữa lành, cô và gia đình đã có những cảm nhận gì về khi mà thầy nói là cần phải chữa bệnh từ trong gốc và thay đổi để thay đổi cái gốc của mầm bệnh của mình? Thầy nói nhiều về cái gốc để chữa bệnh. Cái gốc ấy là cái gì? Cái gốc đấy chính là cái ứng xử của mình hàng ngày. Đấy. Cái ứng xử của mình hàng ngày là mình phải hiểu rằng cái gì nên làm, cái gì không nên làm, mà phải làm đúng lương tâm. Và thầy nói cái gốc đó chính là tình yêu thương. Thầy
chữa bệnh cho mỗi người thì thầy tặng cho trong cái tâm của mỗi người là một bông sen. Dạ. Đấy, bông sen đấy là tượng trưng cho tình yêu. Dạ. Thì mình cũng phải làm cái việc gì ở đời này xuất phát cũng phải là từ tình yêu. Dạ. Và lòng vị tha, chứ không bỏ hết những cái tham sân si thói thường của người. Nhưng tất nhiên là mình là người thường mà, Dạ. mình cũng không thể tuyệt đối được. Dạ. Nhưng mình bớt được tí nào thì mình cố gắng mình giảm bớt cái đó đi. Dạ. Thì cô nghĩ rằng cái đấy là rất là bổ ích. Bổ ích cho cả cô, cả con cháu cô, rồi cả một cái xã hội nữa. Chứ Dạ. không phải cá nhân cô hay là con cháu cô đâu. Vì nếu mà xã hội mà cũng như thầy nói là bỏ đi được hết tất cả những cái điều đó và chỉ còn lại tình yêu thì xã hội nó tốt đẹp vô cùng. Câu chuyện của chị Julie Phạm không chỉ là một minh chứng cho sức mạnh của phương pháp chữa bệnh bằng năng lượng tích cực và tâm linh, mà còn là lời nhắc nhở rằng mọi căn bệnh đều gắn với tâm trí con người. Trầm cảm và rối loạn giấc ngủ không đơn thuần chỉ là vấn đề y học, mà còn là kết quả của lối sống, cách suy nghĩ và nguồn năng lượng mà ta nuôi dưỡng mỗi ngày. Thông điệp của thầy, bệnh tại tâm, chính là chìa khóa để nhìn nhận toàn diện. Khi ta biết mở lòng từ bi, tha thứ, yêu thương và gieo phúc cho đời, tự thân ta sẽ có được năng lượng chữa lành. Ở đây thì thầy vẫn thường khuyên các bệnh nhân là phải thay đổi để có thể duy trì cái hiệu quả chữa bệnh lâu dài. Như vậy thì chị có kế hoạch gì sau khi chị rời khỏi Côn Sơn và quay trở về cuộc sống hàng ngày không? Đúng như là lời thầy nói thì mình sẽ áp dụng những cái gì mà thầy chia sẻ cũng như là các bạn tu chia sẻ, rằng mình sẽ sử dụng cái năng lượng tích cực của mình nhiều hơn để thu hút thêm những năng lượng tích cực hơn. Thì như thế thì mình sẽ vừa là mạnh mẽ hơn cho bản thân mình, tránh được những điều tiêu cực, tránh được những cái năng lượng xấu nó đến gần mình, và mình cũng có thể giúp được cho những người xung quanh chia sẻ cái năng lượng tích cực đó. Em chúc mừng gia đình chị đã đạt được thành tựu khi đến với trung tâm Côn Sơn, và em cũng xin cảm ơn chị cho buổi chia sẻ vừa rồi. Cảm ơn bạn. Các bạn thân mến, chúng ta đã vừa lắng nghe câu chuyện của gia đình cô Châu và chị Julie. Và thực sự phải nói rằng những hiểu biết của chúng ta về thế giới và vũ trụ bao la là vô cùng nhỏ bé. Vì vậy chúng ta đừng để cho hoài nghi ngăn cản mình trở thành người được chữa lành. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về những triệu chứng bất thường ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần và thể chất của cơ thể, một góc nhìn nằm ngoài những gì mà khoa học và y học thế giới từng biết đến. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video lần này? Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về vấn đề này để giúp cho con người có được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Mặc dù kết quả này chưa là đại trà, nhưng những gì đạt được đối với người bệnh đã mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi xung quanh phương pháp điều trị bệnh tận gốc, không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Mọi thông tin liên hệ hãy gửi đến ban biên tập thông qua địa chỉ thư điện tử bongsenilthương@gmail.com.